V 베트남어에서 모모와 함께 또는 모모와 같이라는 의미를 나타내주는 표현은 với라고 하는데요. 이와 비슷한 표현으로 cùng 또는 cùng với라고 쓰기도 해요. 한번 따라해주세요. với bạn với bạn với bạn đi với bạn đi với bạn đi với bạn nói chuyện với bạn nói chuyện với bạn nói chuyện với bạn ăn với thịt ăn với thịt ăn với thịt đi cà phê với bạn đi cà phê với bạn đi cà phê với bạn uống cà phê với đá uống cà phê với đá uống cà phê với đá Đi du lịch với gia đình. Đi du lịch với gia đình. Đi du lịch với gia đình. Tôi sống với bố mẹ. Tôi sống với bố mẹ. Tôi sống với bố mẹ. em ăn cơm với canh em ăn cơm với canh em ăn cơm với canh tôi học tiếng việt với người việt nam tôi học tiếng việt với người việt nam tôi học tiếng việt với người việt nam